Chồng mình thường bắt đầu học make up cho vợ. Người ta nói trăm người yêu như trăm hoa, thế là mình bắt đầu tranh làm hết việc nhà giúp vợ. Làm xong thì bế con để vợ được nghỉ ngơi thoải mái. Bắt đầu lén lút tập tành trang điểm, lúc đầu vẽ bời đủ thứ mà trông vẫn chán lắm. Nhìn gần thì lem nhem hết cả. Phải tập vẽ lông mày dạ giấy. Cả chồng thấy nháp luôn, tập vẽ lông đi lên tay lại vẽ dạ giấy tiếp. Tự họa lên mặt mình để thực hành liên tục, chỉ để mong vợ xinh hơn, còn mua đủ loại quần áo, phụ kiện cho vợ nữa. Mua cả mỹ phẩm vợ thích, rồi cùng vợ đắp mặt nạ. Nhìn ra vợ đẹp lên từng ngày. Không còn vẻ vất vả, lo âu nữa, cả lúc để mặt bọc hay trang điểm đều cực kỳ rạng rỡ. Cứ dùng hết là mình lại chủ động mua bù cho vợ ngay, kiên trì như vậy suốt 2 năm trời. Hết mình make up cho vợ, để vợ chỉ việc tỏa sáng thôi. Vợ mình bảo, chồng mình đúng là bàn tay vàng mà, đó chính là cách mình cụ thể hóa tình yêu dành cho vợ.